Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 9, phần 3 Vũ Động Càn Khôn là hình ảnh Lâm Động đã có mặt tại Đại Hoang Cổ Bi. Nơi đây mới chính là hội quân hùng thực sự. Muốn có được báu vật trong Đại Hoang Cổ Bi, người không có chút bản lĩnh, e rằng ngay đến nước canh cũng không có mà húp. Sau khi lấy mạng Hoa Tông và đánh Hoa Cốt trọng thương, Lâm Động vẫn không ngừng bị người của Âm Khôi Tông truy lùng tung tích. Thân là một trong những thế lực hàng đầu trong quân Đại Hoang, rất nhanh tung tích của Lâm Động đã bị bại lộ. Lần này, Âm Khôi Tông đã phái Đẳng Lỗi là một cao thủ vô cùng lợi hại để truy sát Lâm Động. Ở quận Đại Hoang này, chỉ cần là đối tượng mà quyết thủ Đẳng Lỗi này coi là hứng thú, bất luận là nam hay nữ, kết cục sau cùng đều vô cùng thê thảm. Không khí căng thẳng vốn không kéo dài bao lâu, tên Đẳng Lỗi kia chợt giẫm mạnh hai chân lên mặt đất, thân hình hóa thành một đạo huyết ảnh nhanh như chớp, phóng thẳng công kích về phía Lâm Động. Đối mặt với thế công kích sắc bén của Đẳng Lỗi, ánh mắt Lâm Động cũng phát lạnh. Một luồng tinh thần lực cực mạnh từ trong mê quản cung tuôn trào ra, cũng hóa thành một cự trưởng tinh thần lực phát chạm với cự trưởng của hắn ta, mạnh mẽ đối chọi lại. Sau một chiêu chiếm được ưu thế, sự phản kích của Lâm Động ngược lại đã hoàn toàn kích phát sự hứng thú trong lòng tên biến thái Âm Khôi Tông này. Vừa định cho Lâm Động một bài học nhớ đời thì hai đám người xuất hiện phá tan sát khí nơi đây. Cùng với sự xuất hiện của Đại Ma Môn và Võ Minh, một trận đại chiến đang sắp bùng nổ lại bị bế mạc không đầu không đuôi. Điều này cũng khiến cho không ít người trong lòng có chút tiếc nuối. Thế nhưng, rất nhanh sau đó, từng ánh mắt đều đổ dồn về phía Đại Hoang Cổ Bi, đợi cho đến lúc phong ấn suy yếu hẳn. Mà ngay lúc vô số người đang chờ đợi, phía sau lại một lần nữa chuyển đến những thanh âm xé gió. Một vầng quang mang rộng lớn từ phía chân trời nhanh chóng lướt tới, gây nên những thanh âm ồn ồn xôn xao, là người của tứ đại tông tộc. Ánh mắt của Lâm Động lặng lẽ quan sát bóng nam tử thanh sam đang giẫm trên quang bàn, hai tay chắp lại phía sau, đó chính là Lâm Tăng Thiên của gia tộc Lâm thị. Cái tên này cho dù là ở quận Đại Hoang vẫn có phân lượng cao như thế, ai nấy đều hiểu rằng nhìn ra xa toàn bộ đám thanh niên hậu bối của cả vương triều Đại Viên, người này đều là nhân tài kiệt xuất nhất. Ánh mắt của Lâm Động lướt qua phía sau Lâm Lang Thiên. Lần này hiển nhiên hắn không đến một mình mà đồng thời cũng dẫn theo một số cao thủ của gia tộc Lâm thị. Mà trong số đó, Lâm Động lại nhìn thấy một bóng dáng quen thuộc, Lâm Khả Nhi. Xem ra, nàng ta cũng có chút địa vị trong gia tộc Lâm thị, ngay cả đến thánh địa Đại Hoang Cổ Bi như thế này cũng đều có thể đến tìm cơ duyên. Giữa không trung, kim thương khổng lồ nguyên phu dừng lại, trên thanh kim thương đó cũng có không ít thân ảnh. Ánh mắt Lâm Động quét qua một lượt, liền dừng lại nơi phía trước nhất. Ở đó, một bóng dáng tóc thả tung bay, thân mặc kim bào, cả người toát lên khí thế ngạo mạn, vô cùng bắt mắt, liền xuất hiện trong tầm nhìn của hắn, đó chính là Vương Viêm. Cảm nhận được ánh mắt không chút thiện cảm hướng về phía mình, Vương Viêm đứng trên lưng một con phong loan, đảo mắt nhìn xuống dưới. Khoảnh khắc hắn nhận ra Lâm Động vẫn còn sống, trong lòng dâng lên tức giận không thôi. Tay nắm Đại La Kim Thương, mái tóc trên đầu của Vương Viêm vũ động, nguyên lực hùng hồn không ngừng khuếch tán ra, thương ảnh vô cùng sắc bén, cực kỳ tàn nhẫn, đâm thẳng về phía cổ họng của Lâm Động. Đối mặt với công kích của Vương Viêm, Lâm Động chỉ cười nhạt một tiếng, tâm thần vừa động, tinh thần lực sôi trào đã ngừng tụ trước mặt, tạo thành một tấm lá chắn, mà công kích của Vương Viêm rơi vào đó căn bản không thể nào xuyên qua được lá chắn đó. Trên không trung, hai động thân ảnh vẫn không ngừng đấu qua đá lại, tạo ra những vệt sáng như tô điểm thêm cho sự náo nhiệt nơi đây. Nhìn cuộc chiến được quấn bện thành một khối trên bầu trời, người của tứ đại tông tộc cũng đã có một số kẻ mặt khẽ biến sắc. Ai cũng có thể nhìn ra, từ khi động thủ đến hiện tại, Vương Viêm chưa từng khiến cho Lâm Động phải lùi đến nửa bước. Cuộc chiến trên bầu trời tuy duy trì được một lát, cổ kích của Lâm Động hung hãn đâm ra, sức mạnh to lớn ẩn chứa bên trong cổ kích đã đánh lui Đại La Kim Thương của Vương Viêm về phía sau. Ánh mắt Vương Viêm đỏ ngầu rít lên một tiếng. Đột nhiên, kim quang tuôn trào, trong giây lát chớp mặt liền hình thành một kim đài to gần 10 trượng, mang theo thanh âm rít gào khắp bầu trời, hung hăng giáng xuống đầu Lâm Động. Trên cơ thể Lâm Động, ánh sáng xanh ngọc chuyển động, phát ra quang mang sáng bóng như ngọc lưu ly, cùng với sự ba động của Đại Nhật Luân Nguyên, càng làm cho quang mang ngọc lưu ly kia uy vũ tuyệt luân, tựa như một vị chiến thần. Lâm Động ngửa mặt lên trời cười to, để ta dạy ngươi, cái gì mới gọi là kim đài trấn ma trưởng thật sự. Trên tay hắn nguyên lực màu vàng rộng tuôn trào, trong nháy mắt đã ngưng tụ thành một kim đài cực lớn, thể tích gần như to gấp đôi so với lúc Vương Viêm thi triển kim đài trấn ma trưởng. Đến đây thì hết tập 9 phần 3 Vũ Động Càn Khôn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.